Đây là các nguồn để bạn tải 10 triệu tài nguyên miễn phí để chúng ta có thể làm các video AI phục vụ cho công việc chúng ta hoặc là phục vụ cho việc xây kênh anh chị. Nếu như các bạn xem cái video trên YouTube hoặc là TikTok á, thì đôi khi các bạn sẽ thấy những video kiểu như thế này hoặc là những âm thanh kiểu như thế này. Thì trong video này á, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta tìm những nguồn tài nguyên đó ha. Và những nguồn tài nguyên này á, hoàn toàn miễn phí, chị có thể sử dụng để chúng ta xây kênh, hoặc là chị có thể sử dụng để làm video AI, hoặc là chúng ta có thể làm rất là nhiều thứ nữa ha. Đầu tiên á, đó là trang web của Bercel anh chị. Anh chị vào trang web của bercel.com ha. Trong Bercel này á, là một tài nguyên rất là có giá trị về video và hình ảnh anh chị. Ví dụ như ở đây anh chị sẽ chọn vào video nè, chúng ta sẽ search những từ khóa, ví dụ như bãi biển chẳng hạn, anh chị có thể search thử ha. Ở trong đây chúng ta sẽ sử dụng tiếng Anh ha. Và khi mà chúng ta search trong đây anh chị sẽ thấy rất là nhiều những cái video mẫu có sẵn về bãi biển ha. Và đặc biệt á, những video như thế này chúng ta hoàn toàn có thể tải về và chúng ta sử dụng anh chị, không có bị vi phạm về vấn đề bản quyền ha. Ví dụ như video này anh chị có thể nhấp vào đây chị xem thử ha. Đấy là một cảnh quay về bãi biển anh chị. Nếu như chúng ta cần làm những video về du lịch nè, thì chúng ta có thể sử dụng những video này làm những video nền anh chị, hoặc là những video mà chúng ta thay đổi các cảnh quay, chuyển cảnh anh chị. Hoặc là ví dụ như một video mà một người đang đi trên cát đi, anh chị sẽ thấy chúng ta có thể sử dụng video này và chúng ta có thể lồng ghép vào video của chúng ta ha. Khi mà chúng ta vào một video anh chị sẽ thấy ở đây có cái chữ là re-download nè, chúng ta chỉ cần nhấp vào đây ha, và chúng ta có thể download video đó về ha. Đương nhiên khi mà chúng ta download những video này nếu như anh chị muốn donate cho tác giả mà đã tạo ra video này thì anh chị có thể gửi donate cho họ ha, thay vì lời cảm ơn chúng ta ha. Mình sẽ search thử một cái từ khóa khác, ví dụ như chữ rain chẳng hạn, là mưa nè anh chị. Thì trong đây có rất là nhiều cảnh mưa ha. Nếu như chúng ta làm những video mà chúng ta cần những cảnh mưa thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng những cảnh này để chúng ta chèn vào ha. Thực tế là chúng ta cũng có thể sử dụng video AI anh chị, nhưng mà không phải cảnh nào chúng ta cũng sẽ tạo ra từ trong AI ha. Có một số cảnh chúng ta sẽ cần những cái cảnh quay thật chẳng hạn, thì chúng ta hoàn toàn có thể lấy ở trong trang bercel.com này anh chị. Ở trong bercel.com này nó cũng có một cái lợi thế, đó là anh chị hoàn toàn có thể sử dụng video theo cái dạng như chúng ta muốn ha. Ví dụ dạng ngang, dạng dọc hoặc là dạng vuông ha, tùy thuộc vào nền tảng chúng ta sử dụng thôi. Ví dụ như anh chị sử dụng ở trên TikTok hoặc là YouTube Short thì chúng ta sẽ cần dạng dọc đúng không? Thì anh chị có thể bấm vào chữ filter đây nè. Chúng ta chọn vào dạng là vertical ha. Ở đây chúng ta sẽ thấy thì nó sẽ lọc ra những cái video nào theo cái từ khóa chúng ta đã search và theo cái dạng mà 916 như thế này anh chị. Ví dụ như trời mưa này và định dạng 916 đây. Rất là thú vị ha, và rất là hữu ích cho chúng ta có thể sử dụng ha. Còn nếu chúng ta làm cho Instagram chẳng hạn thì chúng ta có thể chọn dạng vuông nè. Chúng ta sẽ nhấp vào đây, chúng ta chọn là square nè ha. Và ở đây chúng ta hoàn toàn có thể chọn các size nào chúng ta muốn. Ví dụ như anh chị có thể chọn size video lớn nè, tức là độ phân giải cao anh chị, hoặc là size video độ phân giải thấp hơn thôi ha. Ở trong bercel.com nè, ngoài việc mà chúng ta tìm video ha, chúng ta hoàn toàn có thể tìm hình ảnh ha. Ví dụ như đây mình sẽ chuyển sang một hình ảnh nè, cũng là cảnh mưa như thế này, nhưng mà chúng ta sẽ tìm hình ảnh anh chị, và nó sẽ có một số cái hình ảnh chụp về cảnh mưa. Ví dụ như anh chị sẽ thấy đây, chúng ta cũng có thể lọc theo kích thước của hình ảnh ha. Ví dụ như kích thước lớn, kích thước nhỏ, hoặc là tỷ lệ hình ảnh như thế nào anh chị. Ví dụ như hình ảnh ngang, hình ảnh dọc gì đấy thì chúng ta hoàn toàn có thể chọn được ha. Đây ví dụ như hình ảnh ngang đây, rất là đẹp ha. Những hình ảnh này là những hình ảnh chụp thực ha anh chị, và tác giả cho phép chúng ta sử dụng ở trên đây. Và khi mà anh chị download về anh chị có thể sử dụng nó để chúng ta chèn ghép vào những cái video chúng ta ha anh chị. Hoặc là anh chị có thể donate một phần nhỏ nhỏ cho tác giả ha, coi như là anh chị cảm ơn tác giả ha anh chị. Đấy là trang web đầu tiên chúng ta có thể sử dụng ha anh chị. Và ở trong bercel.com này có rất là nhiều tài nguyên và rất là nhiều video, rất là nhiều hình ảnh theo chủ đề rất là đa dạng mà anh chị có thể sử dụng ha. Trang web thứ hai để anh chị có thể tìm thêm phần âm thanh, tức là phần nhạc nền này, hoặc là phần hiệu ứng âm thanh ha. Đó là trang Pixabay ha anh chị. Anh chị vào trang là pixabay.com ha. Thì trong đây nó cũng sẽ tương tự ở trong bercel.com, nhưng mà thay vì chỉ là hình ảnh hoặc là chỉ là video thì anh chị có thể tìm thêm rất là nhiều thứ khác. Ví dụ như là phần âm nhạc nè, phần hiệu ứng âm thanh nè, những cái file vector nè, hoặc là những cái file hình vẽ anh chị. Trong đây có rất là nhiều thứ ha. Ví dụ như mình sẽ tìm một cái bài nhạc, một bài nhạc nền để mà chúng ta làm một cái video quảng cáo chẳng hạn, thì anh chị có thể nhấp vào phần music nè, chúng ta sẽ search cái chữ là advertisement chẳng hạn đi. Trong các trang web này thì chúng ta sẽ sử dụng tiếng Anh anh chị. Còn nếu mà chúng ta chưa biết sử dụng từ khóa như thế nào, anh chị chỉ cần đơn giản copy qua Google Translate ha, chúng ta copy lại là chúng ta sẽ tìm được ra ha. Và ví dụ như ở đây nó sẽ có một số cái âm thanh mà mình đã search theo cái từ là advertisement này ha, chúng ta nghe thử xem như thế nào ha.
Đấy là những cái bản nhạc nền mà chúng ta có thể sử dụng ha anh chị, ví dụ như thế này. Có rất là nhiều thể loại nhạc trong đấy hả anh chị. Đấy, ví dụ như những bài nhạc này nghe rất là quen thuộc hả anh chị. Khi mà chúng ta search từ khóa trong đây á, thì anh chị sẽ thấy ở đây nè, nó cũng hiển thị ra những cái tag ha, để mà chúng ta có thể tìm kiếm sâu hơn về cái bài nhạc ha. Ví dụ như anh chị cần một bài nhạc để cho làm thuyết trình đi, thì chúng ta cũng có thể search cái chữ là presentation ha. Hoặc là khi mà chúng ta đã search trong đây rồi, anh chị sẽ thấy ở đây có chữ là presentation nè. Chúng ta có thể bấm vào đây chẳng hạn, thì nó sẽ tìm ra tiếp cho chúng ta những cái bài nhạc nào theo cái từ khóa chúng ta mong muốn anh chị. Ở trong đây thì nó có rất là nhiều cái phần âm nhạc mà chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng được ha. Ví dụ như một bài nhạc này mà mình thấy ok đi, thì mình sẽ download bằng cách là nhấp vào nút download ở đây nè. Chúng ta sẽ thấy đây ha. Chỉ cần nhấp vào nút download ở đây và chúng ta sẽ thấy file của chúng ta đã được download về ha. Và cũng tương tự như trong bersale.com, khi mà anh chị muốn donate cho tác giả, anh chị có thể donate ở đây ha. Cũng như là cảm ơn sự đóng góp của họ anh chị. Phần nhạc ở trong Pixabay á, chúng ta cũng có thể tùy chỉnh bằng cách là chúng ta chọn các phần mô tả trên đây nè anh chị. Ví dụ như khi chúng ta chọn về phần nhạc nè, thì anh chị có thể chọn cái bài nhạc đó kiểu như thế nào, tức là chúng ta chỉ cần nhạc beat thôi, không cần nhạc có lời ha. Mình bấm vào apply chẳng hạn. Rồi cái phần mood nè là phần cảm xúc của bài nhạc á, ví dụ như sáng sủa nè, hoặc là đầy hy vọng, hoặc là kiểu như relax là thư giãn anh chị. Chúng ta có thể chọn ha, hoặc là kiểu như là có nội lực, có năng lượng chẳng hạn, anh chị có thể chọn vào đây. Ví dụ như mình chọn vào kiểu như relax ha, mình bấm vào apply nè. Phần movement anh chị cũng có thể chọn, ví dụ như là nghe nó mượt mà, hoặc là nghe nó nhanh, hoặc là nghe nó chậm gì đấy, thì chúng ta hoàn toàn có thể chọn ha. Ví dụ như mình sẽ chọn là nó hơi nhanh một tí đi chẳng hạn, apply ha. Và duration cũng vậy, tức là chúng ta có thể chọn thời lượng của bài nhạc đó 30 giây, hoặc là từ 30 giây tới 2 phút, hoặc là 2 phút 4 phút gì đấy. Nói chung là trong đây nó có rất là nhiều cái tùy chọn để chúng ta lọc được những cái bài nhạc nào phù hợp nhất với cái nhu cầu của chúng ta anh chị, đỡ mất thời gian mà để chúng ta tìm kiếm ha. Ở trong đây có rất là nhiều thứ mà chúng ta có thể sử dụng và chúng ta mày mò trong đây ha anh chị. Ngoài ra trong trang pixabay.com á, thì nó cũng cung cấp cho chúng ta những cái sound effect, tức là cái hiệu ứng âm thanh đó anh chị. Ví dụ như khi mưa thì sẽ có tiếng mưa rơi xuống ha, nhưng mà tiếng mưa rơi xuống thì nó có thể rơi xuống đường, hoặc là rơi xuống sông, hoặc là rơi xuống mái nhà, thì cái tiếng mưa nó sẽ khác nhau ha. Anh chị hoàn toàn có thể tìm ở trong cái trang Pixabay này, và đương nhiên chúng ta cũng sẽ tìm bằng tiếng Anh ha. Ví dụ như mình sẽ search cái chữ là rain nữa chẳng hạn. Đấy, anh chị sẽ nghe thử trong đây nè, nó có sound effect nữa ha. Đấy, anh chị có nghe rất là nhiều âm thanh trong đây, chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng được ha. Khi mà chúng ta search một từ khóa như vậy rồi á, thì ở dưới đây nó sẽ recommend cho chúng ta rất là nhiều từ để mà phù hợp hơn nữa về cái nhu cầu của chúng ta. Ví dụ như tiếng mưa đi, thì có thể tiếng mưa ở ngoài tự nhiên nè, tiếng mưa xuống nước nè, hoặc là tiếng mưa kiểu như relax ha, tiếng mưa nhỏ nè, hoặc là tiếng mưa nghe nhẹ nhàng, hoặc là những cái tiếng mưa lớn gì đấy, thì anh chị hoàn toàn có thể chọn vào đây và chúng ta sẽ tiếp tục lọc ra những âm thanh ha. Ngoài ra chúng ta có thể kết hợp thêm cái phần lọc, giống như khi mà chúng ta lọc cái phần nhạc ha, thì chúng ta sẽ tìm ra được cái phần sound effect, tức là phần hiệu ứng âm thanh nó phù hợp hơn ha. Đấy là trang pixabay.com, một trong những trang rất là phù hợp. Mình thường sử dụng cái phần âm nhạc ở đây rất là nhiều anh chị, để chúng ta có thể làm ha. Còn phần hiệu ứng âm thanh á, thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng trong đây, hoặc là nếu như anh chị muốn sử dụng hiệu ứng âm thanh mà chúng ta có thể tìm kiếm bằng tiếng Việt luôn á, thì đó là một cái trang web rất là nổi tiếng ha, tiếng động.com. Trong cái trang web này á, chúng ta có thể tìm kiếm hoàn toàn bằng tiếng Việt ha anh chị. Nhưng mà trong đây á, thì thường mình sẽ tìm những cái hiệu ứng âm thanh ha anh chị. Còn những phần nhạc hay gì thì mình sẽ sử dụng trong Pixabay ha. Ví dụ như trong đây á, mình sẽ tìm kiếm cái tiếng xe chạy chẳng hạn. Và mình chỉ cần enter ha. Thì anh chị sẽ thấy ha, khi mà anh chị gõ vào đây tiếng xe chạy á, thì ở đây nó sẽ ra rất là nhiều kết quả chúng ta. Ví dụ tiếng xe ô tô chạy nè, hoặc là tiếng xe máy chạy, hoặc là tiếng xe chạy ngoài đường, tức là tiếng âm thanh hỗn tạp anh chị, hoặc là tiếng xe máy mà rú ga, tiếng xe chạy vụt qua, hoặc là tiếng xe chạy chậm, tiếng nhanh gì đó, tiếng còi xe gì đó, có rất là nhiều cái âm thanh như vậy. Và tùy thuộc vào âm thanh nào mà chúng ta cần á, anh chị có thể chọn vào đó chúng ta download về ha. Ví dụ như đây mình sẽ chọn là tiếng xe cộ chạy ngoài đường đi, chúng ta chỉ cần nhấp vào đây. Đó là tiếng xe cộ chạy ngoài đường ha, rất là phù hợp để chúng ta có thể đưa vào những video mà chúng ta làm về kiểu đường phố, hoặc là những cái âm thanh về phố phường anh chị.
Hoặc là ví dụ như mình sẽ tìm tiếng nói chuyện chẳng hạn. Đấy, thì mình sẽ search trong đây. Trong trang tiếng động.com nè thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng tiếng Việt ha. Chúng ta chỉ cần tìm kiếm vào tiếng Việt là được rồi. Ví dụ như tiếng nói chuyện thì nó sẽ có tiếng nói chuyện thì thầm nè, tiếng nói chuyện ồn ào đông đúc nè, hoặc là tiếng nói chuyện trong lớp học nè, hoặc là tiếng bàn tán xôn xao, hoặc là tiếng nói chuyện ở nơi công cộng anh chị, rất là nhiều ha. Tại vì nó cũng sẽ tùy vào cái ngữ cảnh trong cái video đó chúng ta làm. Ví dụ chúng ta đang làm ở một cái ngữ cảnh nào đấy thì anh chị sẽ cần cái tiếng nói chuyện ở cái không gian đấy ha, nó phù hợp hơn thì video chúng ta sẽ nghe hay hơn anh chị. Ví dụ như đây á là tiếng bàn tán xôn xao ở văn phòng ha. Anh chị có thể nghe thử ha, rất là nhiều cái dạng âm thanh có thể tìm ra trong đây. Và với 3 cái trang web mà trong video này mình nói á, Vercel.com, Pixabay.com và tiếng động.com ha, thì anh chị có thể tìm kiếm đâu đó hơn 10 triệu tài nguyên miễn phí về nhạc, về âm thanh, về hình ảnh, về video, về rất là nhiều thứ ha. Chúng ta có thể kết hợp, chúng ta sử dụng vào video của chúng ta cho nó mượt mà, hoặc là anh chị đưa những cái phần âm thanh để tạo ra video chúng ta hấp dẫn hơn anh chị, lôi cuốn hơn và nghe nó chân thực hơn anh chị. Thì đấy là 3 trang web mình rất là hay sử dụng, và anh chị có thể sử dụng 3 trang web này để tìm kiếm cái tài nguyên miễn phí anh chị. Và đừng quên follow channel Nghề Công Sở để xem thêm những video mới hữu ích nữa nhé. Bye bye anh chị và hẹn gặp lại.